phải là người yêu thiên nhiên và yêu những cây xanh ở trong cái không gian sống của mình. Thì ngày nay khi mà dịch Covid đã đến là trải qua rất là nhiều biến cố làm xáo trộn trong cuộc sống chúng ta, thì trong cái khoảng thời gian này, đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều gia đình đã sử dụng cây xanh để mà làm cái cuộc sống thư thái và nhẹ nhàng hơn để trở về với thiên nhiên. Thì hôm nay tôi xin chia sẻ về gạch bông gió chúng tôi. Là như những video trước là tôi đã giới thiệu là sản phẩm thân thiện với môi trường, và nếu như gạch bông và gạch bông gió các anh chị cho nhiều mảng cây xanh vào thì cũng sẽ tạo sinh khí và rất là hòa hợp để công trình của các anh chị thêm đẹp và thân thiện mộc mạc hơn. Thì mỗi ngôi nhà, mỗi công trình nếu chúng ta có một cái style khác biệt ở trong không gian sống và cộng thêm những cái mảng cây xanh phối vào thì cũng tạo cho cái cảm giác là chúng ta cảm thấy yêu thương và thích thú. Cho nên là những cái thiết kế trong cái gần đây của kiến trúc sư hoặc là những ngôi nhà không có kiến trúc sư thì mỗi người luôn luôn muốn là đưa những cái mảng xanh vào trong ngôi nhà sống của mình, xem như là chúng ta luôn luôn muốn hướng đến cái việc sống xanh, sống gần gũi với thiên nhiên nhiều hơn. Và chúng tôi có rất là nhiều mẫu gạch bông gió và gạch bông, và tôi tin chắc rằng các anh chị cũng có thể là những cái đại sứ sáng tạo, những cái con người yêu nghệ thuật, yêu thiên nhiên, yêu môi trường, yêu màu sắc, thì các anh chị cũng có thể sáng tạo thoải mái trong không gian sống của mình. Và gạch bông không còn dừng lại ở cái việc là trong cái suy nghĩ của nhiều giới trẻ hiện nay là nếu như ông bà ngoại, ông bà nội mình là ngày xưa sử dụng gạch bông thì mình là người hiện đại, thì mình là người giới trẻ thì mình có sử dụng được hay không? Thì xin thưa là chúng tôi là có hơn 4.000 mẫu gạch bông và có hơn 70 mẫu thiết kế gạch bông gió, cho nên từ cổ điển, hiện đại hay là bán cổ điển đều có thể phù hợp với các anh chị tùy theo cái màu sắc yêu thích. Và chúng tôi sẽ có những cái giải pháp khi mà ngồi với các anh chị, chúng tôi sẽ biết là các anh chị thích gì và mong muốn như thế nào để chúng tôi có thể giới thiệu những cái mẫu gạch như ý để cho mỗi thành viên trong gia đình đều cảm thấy hạnh phúc khi mà trở về ngôi nhà. Còn với những cái mẫu mà handmade thì chúng tôi made to order, thì với 10 mét vuông trở lên chúng tôi cũng có thể thiết kế cho các anh chị theo cái tông màu yêu thích của mình. Và gạch bông nó cũng cho sự ấm áp trong không gian sống của mình. Thì mỗi một công trình chúng tôi luôn luôn mong muốn rằng các anh chị sẽ là một cái niềm hạnh phúc, một món quà của tập thể Viettiles gửi đến các anh chị, đó là cái sản phẩm chất lượng và những cái công trình đẹp để cho các anh chị yêu thích mỗi khi trở về ngôi nhà của mình. Mến chúc các anh chị sức khỏe và xin chào, hẹn gặp lại các anh chị.